Xin chào các anh chị em. Tôi là mục sư 윤 Song-ho. Tôi 14 năm trước tôi đã tới thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh tên là thành phố Hồ Chí Minh mà trước đây thì Sài Gòn, đúng không? Cảm ơn Chúa và hội thánh Việt Nam tại hội thánh Suy Lô vì hội thánh đã cho phép tôi báo cáo hầu việc Chúa tại Việt Nam cho hội thánh Việt Nam ở đây. Các anh chị hiểu đúng không? Các anh chị hiểu 목숨 놓기 đúng không? 네. hiểu được đúng không? Một chút 목숨 nói tiếng Việt. 목숨 nói tiếng Việt rồi thì sau đó 목숨 nói tiếng Hàn nhé. Tại vì ở đây cũng có người Hàn Quốc. Rồi tôi mời vợ tôi 오세요. 저희 부인 초대하겠습니다. Vợ tôi tên là 한유정. Chúng tôi 저희 부인 이름은 한유정입니다. 제가 한국말로 해야 되겠군요. 한국말로 하고 영어 이렇게 하겠습니다. 저희 아내는 한유정이고 저는 윤성호 선교사 목사입니다. 여고 tôi tên là 한유정. 윤성호. 네네. 14년 전에 저희가 15năm trước. 네. 14년. 14 14년 전에 14. 네. 베트남에 가서 Chúng tôi đến 사역을 Việt 했고요. Nam. 그래서 2019년도에 저희가 수영교회에 와서 저희 팀들이 같이 우리 수영교회 베트남부와 함께 전도 집회를 했던 기억이 있습니다. Năm 2014 thì đoàn truyền giáo của chúng tôi có đến nhà thờ Suyon No. 그 사진 네 올라오네요. 네, Đây là hình ảnh lúc đó. 네, 2019년도에 Năm 2019. 네, 저희 팀들이 와서 우리 수영교회 본당 밑에서 베트남 우리 청년들 대상으로 전도 집회를 했었습니다. Thời điểm đó thì đoàn của chúng tôi đến và đã đến nhà thờ chính. 혹시 여기 계신 분들 중에서 거기 계신 분들이 계신가요? Thời điểm đó có vị nào tham gia không ạ? Trong hội thánh hiện tại của chúng ta. Có vị nào tham gia trong thời điểm đó 저기 không 한 ạ? 분 계시는군요. 뒤에 한 분 계시고. 네. 많은 분들이 제가 우리 최 목사님한테 얘기를 듣기를 많은 분들이 서울로 가기도 하고 베트남으로 돌아가셨다고 제가 얘기를 들었습니다. Tôi cũng từng nghe mục sư Chê nói là có rất nhiều thánh đồ đã từng đến Seoul. 저는 베트남에 가서 몇 가지 사역을 하고 있는데 여러분들 중에서 제 사역을 아시는 분들도 있을 수 있다는 생각이 듭니다. Khi tôi đến Việt Nam thì tôi đã thực hiện phục vụ Chúa trong một vài cái lĩnh vực. 혹시 저를 아시는 분이 계십니까? Ở đây có vị nào biết tôi không ạ? 너로 알고 네, 두 분이 알고 계시는 Có 분. hai vị 네, này. 세 분. 예, Vài 찬양인도 vị. 하셨던 분. 네, 찬양에 관심이 계시거나 또 찬양 사역 쪽에 관심이 계신 분들은 저를 알 수도 있습니다. Nếu như các vị có quan tâm đến về cái ca tụng Chúa, về thánh ca thì có thể là có lẽ sẽ biết tôi. 예. 먼저 제가 사역하는 것에 대해서 작년 2024년 사역인데요. 2024년 사역했는 것에 대해서 영상을 한번 보여드리도록 Trước 하겠습니다. tiên mời quý vị xem một cái đoạn phim ngắn về trong cái quá trình mà phục vụ Chúa của tôi trong năm 2024. 네, 영상 한번 틀어주시겠습니까? Mời mở đoạn phim ạ. 그거 아니고요. 그 영상 말고. Cái này không phải ạ. 파일카? 네, 감사합니다. 저희는 더웰이라는 미니스트리 목표 더웰이라고 하고요. 매주 금요일 날 모여서 이렇게 청년들과 함께 참여합니다. 베트남 청년들은 많이 알더라고요. 조금 더 소리를 내주시면 좋겠습니다. 팀 안에 찬양팀 그리고 머리 긴 사람 전부 다 그리고 이제 1년에 한 번씩 저희가 월시프 디자인회 열심히 하고 있고요. 올해는 7월 3일부터 5일까지
주제가 선교에 대한 주제입니다. 청년들, 베트남 청년들에게 선교에 대한 마음을 하나님께서 많이 부어주셨던 그런 시간이었습니다. 각 그 영역, 그러니까 소그룹으로 악기별로 소그룹 나누어져서 악기를 배우고 낮에는 악기를 배우기도 하고요. 오전에는 성경의 예배와 선교에 관한 말씀을 배웁니다. 저기는 이제 목사님이신데 훈다오 교회 계신 다른 목사님이신데 저녁에는 저렇게 같이 모여서 예배를 드리기도 하고. Đây là một thờ sáng tạo. Chúng tôi cũng thờ phụng. 예, 저희 이제 이 그림은 저희가 LTS로 리더십 트레이닝 스쿨이라고 학생들을 매 기수마다 모아서 같이 훈련하는 리더를 훈련하고 제자를 훈련하는 훈련 학교입니다. Hình như gọi là một nhóm chúng tôi gom lại những cái thể việc. 훈련 학교를 통해서 하나님께서 놀라운 일들을 행하시고 계시고요. 지금은 사이공에서 지금 리더십 트레이닝 스쿨 5기 호환함을 진행 중에 있습니다. 예, 지금 사이공에서 리더십 트레이닝 스쿨 5기 호환함이 진행되고 있는 가운데 있습니다. Hiện tại thì cái nhóm học này gọi là Leadership 트레이닝 스쿨. Training School là hiện tại học là khóa vào cái kỳ thứ 5 rồi. 네, 진행되고 있는데 제가 사실은 1월 2일 날 제가 여기 한국에 왔었어요. Thật ra thì tôi đến Hàn Quốc vào ngày 예, ngày 2 tháng ngày 2 tháng 1 1. tháng 1 예, 왔었는데 2월 4일 날 ngày từ tháng 2 제가 2월 4일 날 베트남으로 돌아가야 되는데 Ngày 4 tháng 2 thì tôi sẽ 2월 4일 날 2월 4일 네, 베트남으로 예, 다시 다시 ngày 돌아갔어야 4 tháng 2 되는데 tôi đã về Việt Nam. 네, 돌아갔어야 되는데 지금 제가 못 돌아가고 있습니다. Bây giờ thì bây giờ hiện tại tôi không thể nào về Việt Nam. 네, 이유는 Lý do 제가 원치 않는 암에 걸렸습니다. lý do là tôi có một điều không mong muốn là tôi đã bị bệnh ung thư. 네. 제가 2월 4일에 돌아갔는데 2월 3일 날 박씨 의사 선생님으로부터 통보를 받기를 암이 걸렸다는 통보를 Vào ngày 받았어요. 2 tháng 3 thì tôi đã được bác sĩ thông báo là tôi bị bệnh ung thư. 예, 그래서 지금 서울 삼성병원에서 암 치료를 받고 있는 중입니다. Nên hiện tại tôi đang điều trị tại bệnh viện Samsung ở Seoul. 네. 그래서 1기 수술, 1차 수술을 마쳤고요. 지금 이제 매주 수요일마다 항암 치료를 하고 있는 중에 Tôi đã 있습니다. thực hiện cuộc phẫu thuật thứ nhất xong rồi và hiện tại đang nhận trị liệu. 여러분 생각나시면 기도해 주시고요. 그래 감사하게 Nếu 암은 có nhớ xin hãy cầu nguyện cho tôi. CT에서는 의사 선생님 소견이 2기 말이라고 하셨는데 의사 그 검사를 하고 나서 Theo như trong hình trong phim thì hiện tại thì tôi đã vào cái giai đoạn cuối của giai đoạn 1. 의사 선생님이 1기 말이라고 해주셨어요. 1기 말. Bác sĩ đã nói như vậy, vào giai đoạn cuối của giai đoạn 1. 그래서 지금 제가 암은 이제 방광암인데요. 방광암. Tôi 웅thư, bị bệnh ung 방광. thư về bên bàng quang. 방광암. đúng 네. không? 방광암인데 2기로 들어가면은 근육이 침범돼서 방광을 드러내야 되는 상황이 되지만 Nếu bước vào cái giai đoạn 2 thì tôi phải là phẫu thuật để khử bỏ cái bàng quang. 2기를 지나지 않은 1기 말이라서 방광을 살리고 항암 치료를 하기로 결정을 했습니다. Vì hiện tại chưa tiến vào giai đoạn 2 nên là vẫn đang được trị liệu, đang điều trị. 네. 그래서 많은 분들이 이 일들을 위해서 한국 교회뿐만 아니라 베트남 교회 그리고 또 세계에서 많은 분들이 기도해 주셔서 저는 많은 분들이 기도해 주신 결과가 아닌가 그런 생각이 듭니다. Có rất là nhiều nhà thờ hội thánh ở Hàn Quốc cũng như là ở Việt Nam
có rất là nhiều quý anh chị em đã cầu nguyện cho tôi nên tôi nghĩ đây là thành quả của sự cầu nguyện đó. 네. 그래서 지금 제가 한국에 머물고 있고요. 그리고 우리 최 목사님하고 얘기를 해서 이번 주에 여러분을 만나면서 베트남의 젊은이들에 대해서 좀 얘기하고 젊은이들에게 하나님께서 행하시고 있는 일들에 대해서 좀 나누기를 원한다고 제가 부탁을 드렸어요. Cho nên hiện tại tôi đang ở Hàn Quốc và cũng được đã thông qua nói chuyện với mục sư Trề là tôi sẽ đến đây để gặp nhiều hơn nữa các thanh thiếu niên Việt Nam để là nói về 네. ân điển của Đức Chúa Trời. 여러분께서는 하나님의 뜻하신 바에 안에서 지금 여러분의 고국 베트남을 떠나서 이곳에 와서 신앙생활을 하고 계신데 Quý vị hiện tại đến Hàn Quốc đó là cái ý định của Đức Chúa Trời và đến đây là để sinh hoạt trong cái hội thánh. 네, 그 또한 하나님께서 여러분 인생에 여러분 삶에 계획하고 있는 하나님의 뜻이라고 저는 믿습니다. Đó cũng là một cái kế hoạch của Đức Chúa Trời về cuộc đời của quý vị, về kế hoạch của quý vị. 여기서는 여러분들이 한국에 와서 믿음 생활 하시는 분도 계시고 베트남에서 믿음 생활 하셨던 분도 계신 줄 압니다. Trong tất cả các quý vị thì có một số quý vị là đến Hàn Quốc rồi mới tin Đức Chúa Trời, cũng có một số quý vị là tin Đức Chúa Trời từ lúc ở Việt Nam. 근데 그 모든 시간 안에 하나님께서 우리를 향한 하나님의 뜻과 계획이 있다고 저는 믿는 것이죠. Cho nên tất cả những cái điều đó đều là cái ân điển của Đức Chúa Trời. 제가 영상 마지막에 같이 나누었던 훈련학교에 대해서 저희가 잠시 보았습니다. Đây là một cái đoạn phim cuối cùng chúng tôi muốn chia sẻ về một cái sự rèn luyện của một cái trường. 코로나가 지나고 나서 하나님께서 제 마음에 청년들을 훈련시키라는 마음들을 주셨어요. Trong cái thời buổi đại dịch Covid thì tôi nghĩ là Đức Chúa Trời đã cho tôi một cái tin nhắn đó là rèn luyện. 그래서 제가 코로나 이전에 저희 팀은 찬양팀 위주로만 되어 있던 그런 팀이었거든요. Cho nên cái đội của chúng tôi là một cái đội chuyên về thánh ca, chuyên về thờ phượng ca tụng. Đa số nhóm của mục vụ mình là nhóm worship thôi, nhưng mà trước khi 코로나. 그래서 sau khi 그러니까 코로나가 지난 후에 하나님께서 이들을 하나님의 제자로 하나님이 쓰실 만한 리더로 훈련시키라는 마음을 저에게 강력히 주셨습니다. Sau cái thời kỳ Covid thì Đức Chúa Trời đã cho chúng tôi một cái mệnh lệnh đó là 리더십 트레이닝 훈련학교. chuyên về một cái trường như là leadership. 트레이닝 스쿨. LTS라는 학교인데 근데 LTS의 학교에서 하나님께서 행하시는 놀라운 일들을 저희가 보기 시작했습니다. Ở trường này thì tôi đã chứng kiến được những cái điều kỳ diệu mà Đức Chúa Trời đã làm việc trên chúng tôi. 그것은 첫 번째로는 예배에 대한 하나님의 부흥이었습니다. Cái điều thứ nhất đó là Ngài đã như là làm cho cái thờ phượng của chúng tôi có thể phong phú hơn. 두 번째는 치유에 관한 거였습니다. 치유. thứ hai là chữa lành. 세 번째는 truyền giáo, 선교에 관한 거였습니다. thứ ba là truyền giáo. 선교에 관한 거였는데 그 학교를 통해서 우리 학생들이 저희 학교는 이번이 5기째인데 과남제인데 매 학생들이 한 15명 이상 저희는 받지는 않아요. 15명 이상 오면은 면접을 통해서 자릅니다. Trong trường học của chúng tôi thì tôi chỉ nhận là 15명, chỉ 15 người thôi. 15 người 없인 thôi. không nhận thêm. 근데 15명 정도를 받으면서 하나님께서 그들을 깊이 하나님을 예배하는 훈련을 시키도록 하셨습니다. Nhận 15 người và sẽ nhận được cái sự huấn luyện sâu sắc của Đức Chúa Trời. 그리고 특별히 여러분 알다시피 베트남과 동남아시아에는 많은 젊은이들이 상처를 가지고 있는 나라입니다. Theo như chúng ta biết thì có rất là nhiều thanh thiếu niên của khu vực Đông Nam Á thì có rất là nhiều cái như là có những cái vết thương lòng. 왜냐하면은 한국도 마찬가지지만 많은 동남아시아에 있는 나라들은 전쟁을 경험한 나라입니다. Hàn Quốc thì cũng vậy nhưng mà đại đa số các cái nước ở Đông Nam Á thì do chiến tranh. 그래서 물론 태국은 전쟁을 경험하지 않았지만 대부분의 나라는 전쟁을 경험했는 Tuy 나라입니다. nhiên thì nước Thái Lan thì không có những cái kinh nghiệm này nhưng các nước ở Đông Nam Á thì đều là có những cái kinh nghiệm về chiến 그래서 tranh. 전쟁을 경험한 나라들이
이제 전쟁을 끝마치고 나서 부모님들이 자녀들을 키우기 위해서 우리나라도 한국도 마찬가지겠지만 자녀를 키우기 위해서 다 그 뭐죠? 직업의 전장으로 직업의 현장으로 나가서 아이들을 돌아볼 수 있는 그런 일들을 잘 못한 거죠. Các nước có kinh nghiệm chiến tranh thì cũng giống như là Hàn Quốc, thì những người bố mẹ nuôi con rồi lại gửi con ra chiến trường có thể là suốt đời không gặp mặt con được. 요즘은 베트남은 젊은 사람들이 결혼도 늦게 하고 결혼을 해도 한 2명 정도, 아이 2-3명 정도만 놓습니다. Dạo này thì các cặp đôi ở Việt Nam sinh con ít hoặc là có thể là không kết hôn nữa. 근데 예전에 베트남 사람들은 한 가정당 7명, 8명, 10명 이렇게까지 아이들을 낳았습니다. Trước đây các gia đình ở Việt Nam thì có số con khoảng là 7 con trở lên. Chắc là thanh niên ở đây những người trẻ Việt Nam ở đây thì họ biết ở đây ở người Việt Nam ở đây khi còn nhỏ tuổi thì chắc là gia đình các anh chị em là chắc là khoảng 8 con đúng không? 7 con, 8 con như vậy. Em là 7 đứa. 7명. 네. 그렇게 많은 사람들, 많은 아이들이 가족 우리나라 베이비 붐 시대 때처럼 그런 자녀들이 많았죠. Cũng giống như là cái thời đại mà bùng nổ con cái ở Hàn Quốc. 많았는데, 근데 문제는 그렇게 자녀들이 있었지만 부모들이 자녀들을 케어할 수 없었다는 거예요. Cái thời đại đó thì mặc dù bố mẹ có nhiều con nhưng mà thật sự là không có thể nào chăm sóc con được một cách trọn vẹn. 그래서 저희 그 훈련학교 중에서 자매 한 명이 그런 얘기를 했던 게 기억이 Trong cái 납니다. trường học huấn luyện của tôi có một người chị em chia sẻ như thế này. 아버지를 따라 직장을 따라서 남부 지방에 있었고 중부 지방에 있었고 북부 지방에서 살았다고 얘기했습니다. Người chị đó chia sẻ là đã từng theo bố là vào cái khu vực miền Nam, khu vực miền Trung. 근데 이 친구들이 엄마 아버지가 다 직장에 가니까 이 친구들이 뭐 한국처럼 뭐 지금 베트남은 또 좋아졌지만 지금 베트남처럼 그런 게 아니라 그냥 내버려둔 채로 동네에서 놀고 있는 아이들인 거예요. Thời buổi đó thì cả bố và mẹ đều đi làm cho nên là không phải là như cái thời đại hiện tại thì nếu như mà để con ở nhà thì vẫn có người lại chăm sóc hoặc có thể 네. nhà trẻ nhưng mà thời đại đó thì không. Khi bỏ con là con có thể là chơi lên quanh ở xóm. 네, 마이크를 좀 올리세요. 네, 잘 안 들리실 거예요. 네, 조금 입에 가까이. 네. 네, 그런데 한 자매가 뭐라고 얘기하냐면은 남쪽 지방에 살던 중부 지방에 살던데도 북부 지방에 살던데도 어떤 일들을 당했냐면은 그쪽에 있는 지방에 있는 오빠들이 자기를 성폭행했다고 그런 얘기를 했었습니다. Người chị em đó đã nói là mặc dù sống ở miền Nam, miền Trung hoặc là miền Bắc thì có một cái sự bất hạnh chung đó là đều bị là hiếp dâm ạ. 예, 그 성폭행을 한두 번 당한 것이 아니죠. Không chỉ là 1-2 lần đâu ạ. 그 오빠가 또 다시 와서 또 성폭행하고 그런 일들을 당했다는 거죠. Một người anh quen là lặp đi lặp lại nhiều lần. 제가 예전에 그 우리 현지 사역자하고 구찌라는 그 사이공 좀 뒤외곽에 있는 도시인데 구찌라는 제가 그쪽으로 가본 적이 있어요. Tôi đã đến khu vực Củ Chi ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. 근데 구찌를 지나가다가 오토바이를 타면서 구찌를 지나가다가 한 장면을 봤습니다. Tôi đi bằng xe 네, xe máy, tôi 세마이. đã chứng kiến một cái cảnh là 오토바이를 타고 가다가 그 어떤 집이 문이 열려 있더라고요. 문이 어, 열려 뭐 있어서 뭐냐. 제가 한참 cửa. 쳐다봤습니다. 봤는데 아버지로 보여요. 아버지로 보이는데 5살도 안 된, 4살도 안 된 딸을 때리고 있는 장면을 봤습니다. có một người đàn ông tôi nghĩ giống như là bố đang đánh một đứa trẻ, một đứa con gái khoảng 4-5 tuổi. 때리고 있는 장면을 봤는데 그 때리는 게 그냥 일반 교육을 하기 위해서 때리는 게 아니라 짐승도 그렇게 때리지 않을 정도로 심하게 때리더라고요. Đánh mà đánh không phải để là dưỡng dục mà là đánh như là đánh một con thú. 완전 5살도 안 된 애를 아버지가 그렇게 심하게 때리고 제가 한참을 봤는데 한 10분이 지났는데도 계속 때리고 있더라고요. Tôi đứng nhìn rất lâu khoảng 10 phút thì vẫn là một cái cảnh đó là vẫn là cái người đó đánh đứa con rất là dữ dội. 그러니까 제가 같이 오토바이 그 친구는 오토바이를 몰고 옆에 있는 사역자에게 저게 어떤 일이 일어나서 저런 거냐고 제가 물어봤습니다. Tôi hỏi cái người anh lái xe là đang có chuyện gì? 그러니까 그 형제가 얘기하는 게 베트남에서는 종종 자주 볼 수 있는 일입니다라고 얘기를 했습니다. Và người anh trai đó trả lời rằng đây là một cái sự việc rất là bình thường, thường xảy ra ở Việt Nam.
제가 물으면서 교회 안에도 이런 일이 있냐고 하니까 물어보니까 있다고 얘기했습니다. Cho nên tôi đã hỏi như những cái vụ việc như thế này có thể là xảy ra ở trong các hội thánh hay không? Thì người anh đó cũng trả lời là có. 그런 거 제가 예를 들어서 이런 얘기를 했는데 뭐 수많은 일들이 가정 안에서 수많은 일들이 학교 안에서 수많은 상처들이 그러한 일들이 베트남에 일어나고 있고 일어났었습니다. Thì những cái đây là một cái ví dụ điển hình thôi. Thì tôi biết là ở Việt Nam hiện là đang xảy ra rất là nhiều những cái chuyện như thế này, đã xảy ra và cũng đang xảy ra ở trường học, ở trong hội thánh, ở bất kỳ nơi nào. 교회 다니는 사람뿐만 아니라 교회 다니지 않는 사람들은 말할 것도 없죠. 근데 그 어릴 때 상처받았던 것에 대해서 얘기하지 않고 그냥 덮어두고 사는 거죠. Không chỉ là những cái người ở trong hội thánh mà tất cả những cái trường hợp khác, cho nên là những cái vụ việc xảy ra như thế này thì không thể nào là mình có thể là đến đâu là mình có thể là nói hoặc là giải quyết, mà chỉ là để giấu xuống, đè nén xuống. 제가 그 월시 캠프 하면서 마지막 날 저녁에 제가 설교를 한 적이 있는데 그때 설교 때 이러한 일들에 대해서 잠시 나누고 학생들에게 하나님께서 여러분을 치유하시기 원한다고 하면서 그들에게 같이 기도하자고 했었는데 정말 많은 청년들이 통곡을 하면서 울면서 기도했어요. Trong cái ngày cuối cùng chúng tôi họp nhóm và thờ phượng thì chúng tôi cũng nói là tôi có nói là Đức Chúa Trời mong muốn các anh chị em được chữa lành, cho nên là hãy cứ là bày tỏ tấm lòng của mình. Thì có rất là nhiều anh chị em mình là khóc rất là dữ dội. 짜이해 월십 과목 일본 1기였는데 그때가 저희가 그 어디서 월십 캠프를 또 조직했냐면은 그 호이탄 또인탄이라는 그 전통 교회에서 저희가 했었어요. Hội thánh 또인탄. tối thành, hội thánh tối thành biết không ạ? Em không biết, cho có thể là nói cái tên sai ạ. 호이탄 또인탄이라는 전통교회 CMA 교단이죠. 예, 교단에서 했는데 여러분 아시는 분도 알겠지만 남쪽에 있는 전통 교회는 뭐 손을 든다든지 큰 소리로 기도하는 문화가 아닙니다. Ở cái khu vực miền Nam thì trong các hội thánh thì theo như tôi biết thì không thể nào là mình có thể là cầu nguyện một cách to lớn hoặc là có thể lên tiếng mình nói lên. 예, 그런 문화가 아닌데 거기 한 500명의 청년들이 와서 정말 큰 소리로 울면서 하는 것을 제가 봤어요. Trong cái bối cảnh văn hóa như vậy, nhưng mà cái thời điểm đó thì có khoảng là 500 anh chị em gom lại, thật sự là khóc rất là to. 왜냐하면은 거기에 있는 학생들 한 500명 대부분이 이러한 상처들의 경험을 가지고 있다라는 거예요. Bởi vì trong khoảng 5 anh chị em đó thì đại đa số là đều có những cái vết thương lòng như vậy. 깨어진 가정에서 살아온 경험들이 많은 젊은이들이 베트남의 대부분이라는 거예요. Đại đa số thì những anh chị em sống trong những cái gia đình đã như là đã tan rã. 네, 그 훈련학교를 통해서 청년들이 정말 꺼이꺼이 웁니다. 하나님 앞에 꺼이꺼이 울고, 그리고 제가 우리 주기도문에 보면은 우리가 우리의 죄를 사하여 준 것처럼 용서해 준 것처럼 우리를 용서해 달라고 우리가 주기도문에 기도하는 것처럼 우리를 상처 준 사람에게 용서하는 기도는 너무나 중요한 거다고 저는 생각하거든요. Cũng giống như trong cái bài mà cầu nguyện chính thì chúng ta là có thể cầu nguyện chúng, nếu mà chúng ta đọc cầu nguyện chúng thì Chúa đã dạy dỗ cho chúng ta là chúng ta phải tha thứ tội lỗi người ta thì Chúa có thể tha thứ tội lỗi của mình. Tóm lại là mình phải tha thứ tội lỗi cho người khác thì mình mới nhận được sự tha thứ của Chúa. 네, 그래서 예수님께서 주기도문을 가르친 것, 우리가 우리의 죄를 사해 준 것처럼 우리가 우리 죄를 사해 달라고 기도한 것처럼 누군가의 상처를 용서하는 것은 너무나 중요한 일이거든요. Cũng như là Chúa đã dạy chúng ta là mình tha thứ tội lỗi cho người khác. Đây là một cái điều rất là quan trọng. 그래서 훈련학교 동안 그것이 대상이 아버지든지 간에 그것이 어머니든지 그것이 형님일 수도 있고 그것이 어떤 이웃의 오빠일 수도 있는데 그 일들에 대해서 상처받은 것들에 대해서 용서하는 일들을 꼭 하게 합니다. Trong cái thời gian mà rèn luyện thì chúng tôi nhất định là như là mình có thể là những cái người đã từng nhận vết thương có thể là tha thứ cho, giống như là có thể là người anh, có thể là người cha, có thể là người chú. Đây là một cái điều rất là quan trọng. 근데 용서하는 일들 하는데 어떤 자매든지 어떤 형제든지 용서를 못해요. 그것이 정말 불행하게도 아버지임에도 그것이 어머님에도 그것이 사랑하는 오빠임에도
용서를 하지 못해요. Trong đó thì có một người chị em là không thể nào thể không tha thứ được cho đến cả là người cha đã sinh ra mình, người mẹ hoặc là người anh chị em. 그래서 용서하겠냐면 한참 동안 한숨을 이렇게 Không 쉽니다. thể tha thứ thì chỉ biết là ngồi là thở dài thôi. 그래서 몇 시간 동안 그렇게 시간을 보내다가 저희 스태프들 간사들이 같이 현지 간사들이 붙어가지고 같이 기도해 줍니다. Sau khoảng mấy tiếng đồng hồ thì chúng tôi là ngồi gom lại cùng nắm tay nhau để cầu nguyện. 그러다가 그들이 이제 눈물을 흘리면서 용서하겠다고 하는 일들이 일어나죠. Và cuối cùng thì người chị em đó rớt nước mắt và hứa là sẽ tha thứ. 이번 주 고난주인데 저희가 이번 그 화남 5기 학생들이 이번 주가 이제 힐링 기간, 전란 기간인데 여러분 생각나시면 좀 기도해 주시면 좋겠습니다. Tuần này là cái tuần khổ nạn thì 네, 5기인데 치유 기간이라고 전란, 이번 전란. 주 네, 이번 주하고 다음 주하고. thì mặc dù ở đây ở bên hội thánh của chúng ta là cái tuần khổ nạn nhưng mà trong cái trường học của chúng tôi đó là một cái tuần để chữa lành. Mong quý vị cầu nguyện nhiều hơn nữa cho cái trường học huấn luyện của tôi. 네, 2주 동안 그 치유 기간인데 여러분 기도해 Trong 2 주시고요. tuần chữa lành trong 2 tuần. 네. 그리고 하나님께서 이 그 리더십 그 훈련 학교를 통해서 행하셨던 것이 세 번째 제가 말씀드렸던 선교입니다. Điều thứ ba tôi muốn nói đến quý vị là truyền giáo của cái trường huấn luyện của chúng tôi. 저희가 3년 전에 미얀마를 다녀왔습니다. 3 năm trước thì chúng tôi đã có từng đến Myanmar. 제가 리더십들 8명이 있는데 리더십 8명이 모여서 우리가 이제 그 미얀마를 갈 것이다. 이렇게 제가 말을 했어요. Chúng tôi đã gom khoảng 8 người anh chị em và tôi nó có nói là chúng ta sẽ đến Myanmar. 우리 한 자매가 그때 당시 이제 지금도 마찬가지지만 미얀마는 내전 중이었습니다. 그래서 육로로 갈 수 없고 비행기를 타고 반드시 가야 돼요. Có một người chị em cho biết là cái thời điểm hiện tại thì lúc đó Myanmar là đang trong cái quá trình là nội chiến, cho nên là không thể đi bằng máy bay mà phải đi bằng thuyền sang Myanmar. 네, 마이바이로 가야 되죠. 근데 그 한 자매가 인터넷으로 그 마이바이가 그러니까 배 마이바이가 얼마인지 그 비행기 티켓이 얼마인지 확인을 해봤어요. Thì cái người chị em đó có vào mạng và kiểm tra cái vé của cái phí của vé máy bay. 근데 이제 왔다 갔다 하는 게 거의 한 45만 원, 50만 원 가까이 한 얼마 전 mấy triệu 정도 되는 거죠. Một chuyến khứ hồi thì khoảng tính ra tiền Hàn Quốc thì khoảng sau shipment rồi, nếu như mà tính ra tiền Việt Nam chắc khoảng là mấy triệu. Dạ. mấy triệu. 여러분 미얀마가 베트남보다 못 살아요. Đất nước Myanmar thì cuộc sống khó khăn hơn Việt Nam. 그래서 여러분 우리가 한국에서 단기 팀을 갈 때 비행기표 끊어야 되죠. 그다음 숙소 끊어야 되죠. 사회비 끊어야 되죠. 먹고 자는 거 다 준비를 해서 가지 않습니까? Thường thì nếu chúng ta đi đến truyền giáo trong cái thời gian ngắn thì chúng ta sẽ là được cung cấp hết tất cả những cái chi phí như là sinh hoạt, phí giao thông, phí này nọ. 근데 생각해보세요. 그러면은 베트남 청년들이 이거 다 준비해서 가야 돼요. 마이바이가 그러니까 비행기가 mấy triệu khoảng 500불 되는데 다 준비해 보세요. 그러면 한 80만 원, 최소 80만 원, 90만 원 돼요. Quý vị nghĩ thử xem nếu như mà với một cái kinh phí lớn như vậy thì tất cả các chị em ở bên Việt Nam mình có thể nào chuẩn bị và đi được hay không ạ? 여러분 알다시피 베트남 청년들 뭐 우리 한 20대, 30대 청년들의 월급이 직장을 다니면 월급이 얼마인 줄 아시죠? Quý vị biết là những cái người trẻ ở Việt Nam mình nhận lương một tháng là bao nhiêu đúng không ạ? 요즘은 한 50만 원, 60만 원 받는 Dạo này 친구도 thì 있는데 khoảng là 10 đến 10 mấy triệu. 그리고 아주 잘 받는 친구들은 100만 원 정도 받기도 Có 하고 người nhận nhiều nhất thì khoảng là 20 triệu. 대부분의 노동자들은 30만 원 받게 되지 않아요. Đại đa số thì khoảng 5-6 triệu. 근데 이 친구들이 일주일 동안 미얀마 가는데 여러분 생각해 보세요. 그게 얼마요? Yarabuôn thử tưởng tượng xem những người như vậy mà đến Myanmar trong một tuần lễ 뭐, như thế nào? 뭐이 땀치유, 뭐이 치치유, 쾅하이 뭐이치유. 그 쾅하이 이 정도의 그러니까 100만 원 정도 되는 돈을 준비해서 가야 된단 말이죠. Phải chuẩn bị khoảng là 20 triệu trở lên để đi. 그러니까 우리 리더들이 하는 말이 뭐를 말하냐면은 불가능합니다, 목사님 이렇게 얘기하더라고요. 불가능합니다. Và không cái người khả năng mà được. dẫn đầu á, thì có một câu nói như vậy là không thể nào, không có khả năng, không đi được. 그 컴디득 이렇게 얘기하면서 제가 그리고 나서 한참 동안 기도하고 나오는 가운데 우리 리더 뭐 이거 얘기하면 너무 길어서 다 동의를 하고
가기로 결정을 했어요. 그리고 리더십뿐만 아니라 훈련학교 학생들 그리고 단원들이 띠끼면이라고 그러죠. 그 월급을 모으고 또는 람템 그 아르바이트를 해서 재정을 준비하기로 결정을 했습니다. Cho nên là chúng tôi đã đồng lòng là chuẩn bị, quyết tâm là đi, làm thêm, tiết kiệm để dành dụm. 그래서 여러분 지금 결론만 얘기하면은 15명이 베트남 학생들만 15명이 미얀마를 다녀왔습니다. Kết luận là 15 người, 15 học sinh ở Việt Nam đã đến Myanmar. 제가 생각하기에는 이거는 기적이라고 생각해요. Đây là một kỳ tích đúng không ạ? 근데 미얀마로 갔어요. 미얀마로 갔는데 이 친구들이 미얀마에 있는 목회자들을 만나기 시작했습니다. Và những cái người bạn này đến Myanmar và đã gặp một cái vị mục sư ở đó. 미얀마 목사님들이죠. 그리고 미얀마 청년들을 만나기 시작했어요. Cũng gặp gỡ những cái người trẻ tuổi thanh thiếu niên của Myanmar. 근데 그 미얀마에 있는 목회자들에게 그 노이신 그 내전을 이야기들을 들으면서 미얀마 안에 하나님의 그 은혜뿐만 아니라 그 슬픔과 사람들의 그 교회에 분열되고 교회에 흩어져 있는 슬픔과 그리고 미얀마 안에 있는 많은 고통이 있었다는 걸 알게 되고 그리고 그 가운데 하나님의 위로를 전하러 자기들이 베트남에서 왔다라는 것을 그들이 깨닫기 시작했던 거죠. Cho nên là trong cái quá trình mà trao đổi với những vị mục sư và những cái thanh thiếu niên trẻ ở bên Myanmar thì trông biết được là cái thời điểm đó là thời điểm nội chiến của Myanmar xảy ra rất là nhiều, cũng như là trong một cái hội thánh mà bị chia rẽ rồi chiến tranh xảy ra nhiều sự đau thương mất mát, thì những cái thanh thiếu niên Việt Nam cũng đã là kiểu như là tự hiểu thấu, tự cảm nhận được là Đức Chúa Trời đã gửi, cũng như là đã. 그래서 이제 그 우리 베트남 친구들이 정말 그 목사님을 붙잡고 그 사모님과 사역자들을 붙잡고 꺼이 울었습니다. Những cái người thanh thiếu niên của Việt Nam thì lúc đó là nắm tay của vị mục sư cũng như là cái vợ của ngài khóc rất là nhiều. 여러분 베트남 교회를 위해서 베트남 청년들을 위해서 우는 게 아니라 베트남 청년들이 미얀마 교회를 위해서 미얀마 청년들과 미얀마 연독 민족을 위해서 울기 시작하는 거예요. Những thanh thiếu niên của Việt Nam khóc không phải vì Việt Nam mà khóc vì những cái thanh thiếu niên cũng như khóc vì đất nước Myanmar. 그리고 나서 그런 일들을 계속 경험하면서 그 베트남 청년들이 얘기하는 게 뭐냐면 하나님께서 왜 우리를 이곳에 부르신지를 알겠다고 얘기했습니다. Qua những lời nói của thanh thiếu niên Việt Nam thì đã bày tỏ như thế này, tức là Đức Chúa Trời đã gửi cũng như là cái ý nghĩa, cái kế hoạch của ngài là đưa cái đoàn của Việt Nam đến Myanmar. 그래서 그 하루는 주일을 우리 거기 미얀마에 있는 양곤에 있는 한인 교회를 빌려서 한인 디아스포라와 미얀마 청년들, 미얀마 교인들 그리고 저희 베트남 팀들 이렇게 해서 한 200명 정도가 같이 모여서 기도하고 예배하는 일들이 있었습니다. Chúng tôi có mượn một cái địa điểm để hội tụ những thanh thiếu niên Việt Nam, những thanh thiếu niên Myanmar cũng như là những cái người Hàn Quốc ở Myanmar, khoảng 200 người đến đó và chúng tôi đã thờ phượng và cầu nguyện. 하루 종일 예배하고 기도하고 미얀마를 위해서 찬양하고 기도하고 예배하고 이러한 일들을 했어요. Nè, đại đa số cái thời gian đó thì chỉ dành là cầu nguyện rồi thờ phượng về Đức Chúa Trời ở bên cái đất nước Myanmar thời điểm đó. 베트남 사람도 미얀마를 위해서 울고 한국 사람도 미얀마를 위해서 울고 미얀마 사람도 또 미얀마 자기의 나라를 위해서 우는 그러한 시간들을 경험했습니다. Đó là một cái thời gian mà người Hàn Quốc, người Việt Nam, người Myanmar khóc đều vì đất nước Myanmar. 네, 그리고 나서 돌아왔죠. Sau đó thì chúng tôi lại quay về. 그리고 저희가 작년에는 45인승 버스를 베트남에서 빌렸어요. Năm ngoái thì tôi có mượn một cái chuyến xe buýt chứa khoảng là 45 người. 그래서 그 45인승을 빌려서 거기에 청년들이 다 타서 목파이라는 국경을 넘어서 캄보디아를 갔습니다. Thì tất cả những cái thanh thiếu niên của chúng tôi lên cái chuyến xe buýt đó và đến 목파이. Mokbai. 예, Dạ, đến 구치 Mokbai, 근처에 đó là 있는 cái 예. ranh giới của Việt Nam với Campuchia. 예, 그래서 캄보디아를 넘어서 캄보디아에 있는 거기 두 군데를 저희가 선교하고 왔습니다. Và chúng tôi đến Campuchia có đến truyền giáo cho hai cái khu vực. 네, 이 친구들이 이제
자기들과 함께 다 이제 캄보디아에 있는 베트남 디아스포라가 아니라 크메르 민족들을 언어가 통하지 않고 이제 문화가 좀 다르긴 하지만 그들과 함께 같이 뛰어놀기도 하고 같이 예배하기도 하고 같이 기도하기도 하고 이러한 일들을 하기 시작했던 것이죠. Mặc dù thì cái tiếng nói không có thông nhưng mà đoàn của chúng ta cũng là hội nhập vào với những cái thanh thiếu niên ở bên Campuchia cùng vui chơi, cùng cầu nguyện. 그 영상에 대해서 저희가 잠시 좀 보려고 합니다. Đây là một cái đoạn phim tôi muốn quý vị cùng xem ạ. 영상을 좀 소리를 약간 키워. 런팅. 네. 한 센터, 선교센터인데 여기는 지금 베트남 청년, 미얀마 청년 3명이 있어요. 미얀마 Trong 청년, cái đoàn của chúng tôi thì có là 그리고 3 người Việt Nam và người 캄보디아 thanh thiếu niên Myanmar và thanh thiếu niên của Campuchia. 같이 센터에서 음악을 가르치기도 하고 같이 게임을 qua đây 합니다. cùng dạy về âm nhạc, cùng chơi trò chơi với nhau, 네, 미술을 가르칩니다. cũng dạy về những mỹ thuật. 같이 했습니다. 센터에서 같이 게임을 합니다. Đây là cái một cái hình ảnh về chơi game ở trung tâm ạ. 여기는 제 베트남, 캄보디아 2의 도시는 바탕방이라는 곳인데 Đây là cái phòng thành phố của thứ hai của Campuchia. 바탕 거기에 시골 지역에서 시골에 있는 아이들과 함께 같이 Đây là cái hình ảnh cuộc hoạt động những trẻ ở quê của Campuchia. 음악을 가르치고 또 같이 Dạy về âm nhạc, 치위생도 가르칩니다. dạy về 여러분 이게 한국 청년들이 아니라 베트남 청년들이 자비형으로 간 선교입니다. đây không phải là những cái thanh thiếu niên của Hàn Quốc mà là thanh thiếu niên của Việt Nam. 가서 선교센터 수리를 해줍니다. Thì đến sửa chữa cái trung tâm truyền giáo truyền đạo của Campuchia. 그 캄보디아에 있는 아이들에게 머리에 있는 띠를 잡아줍니다. Đến bắt chí cho những đứa trẻ ở Campuchia 같이 축구도 하고 chơi đá bóng, 같이 찬양도 하고 tinh thần. 바탕방에 있는 예술공단 그 YF 센터에서 저희가 붙였습니다. 그리스도의 계절이라는 찬양인데 베트남어로 번역해서 Đây là một cái bài thánh ca được dịch sang tiếng Việt Nam. 여러분 제가 마지막으로만 한 가지만 얘기하려고 합니다. Cuối cùng tôi muốn nói một điều. 여러분 베트남의 여러분의 민족의 나라에서 이제 상처 입은 청년들이 하나님으로부터 상처를 회복하는 일들이 일어나고 있습니다. Hiện tại thì ở Việt Nam thì những cái người dân Việt Nam, dân tộc Việt Nam, những cái người thanh thiếu niên đã từng có vết thương, đã xảy ra những cái điều không tốt lành hiện tại thì đang được chữa lành. 그리고 그 상처 입은 청년들이 상처가 치유될 뿐만 아니라 그 상처 입은 청년들이 또 다른 민족을 향해서 하나님의 치유의 행진을 하고 있습니다. Những người thanh thiếu niên từng có những cái vết thương như vậy đã được chữa lành và những người này cũng hiện tại cũng đang chữa lành cho những cái thanh thiếu niên ở những cái đất nước khác, những cái dân tộc khác. 이 일들은 저는 믿기는 하나님께서 계획하시고 이 시대에 이 동아시아에 있는 하나님의 사람들, 특히 젊은이들에게 행하시고자 하는 하나님의 계획이 풀어지고 있다고 저는 믿습니다. Và tôi cũng tin rằng đây là một cái kế hoạch của Đức Chúa Trời, là một cái ân điển của Đức Chúa Trời là hiện tại là đang được hình thành trên những cái đất nước như là ở Đông Nam Á. 여러분, 그래서 여러분 이 일들을 위해서 이러한 일들이 지금 6개 국가의 선교사님들과 6개 국가의 현지 청년 리더십들이 같이 이제 함께 한 마음을 합쳐서 같이 동아시아 선교의
역사들을 써내려가기 위해서 지금 고민하고 준비하고 있는 가운데 있습니다. Hiện tại thì 6 cái quốc gia, 6 thanh thiếu niên của quốc gia cùng chung một cái lòng là đang là suy nghĩ, đang là tìm cách để là truyền giáo cũng như là đang hoạt động ở những cái đất nước. 여러분, 그래서 제가 오늘 이야기하고자 하는 마지막 결론은 꼭 기도해 주십시오. Và cái điều cuối cùng, cái kết luận cuối cùng là tôi muốn là mong quý vị thật sự là nhất định hãy cầu nguyện cho chúng tôi. 여러분, 70년 동안 베트남이 아니고 유대인들이 바벨론 포로기, 바사 포로기 있었을 때 70년 동안에 그 유대인 민족들은 자기의 나라를 잊어버린, 단 한 번도 잊어버린 시간이 없었어요. Trong cái thời điểm mà 70 năm của 70 năm của người Do Thái, tại vì Babylon đã bị bắt. đã bị bắt. 근데 những người Do Thái chưa quên, Nhưng người Do Thái không hề quên, chưa quên về nước của mình. không hề quên về đất nước của mình. 제가 여러분에 말씀드리는 것은 여러분들도 마찬가지일 것입니다. 이 한국이라는 나라에 살면서 여러분들 한순간 여러분의 나라를 잊어버릴 수가 없을 것입니다. Cho nên quý vị cũng phải như thế. Mặc dù sống ở Hàn Quốc nhưng mà không thể nào quên được Việt Nam và phải hướng về Việt Nam. 여러분, 그래서 여러분의 민족의 청년들을 위해서 기도해 주십시오. Tất cả mọi người nhất định là phải cầu nguyện cho những thanh thiếu niên của Việt Nam. 여러분의 민족의 청년들이 주님 앞에 회복될 수 있도록 기도해 주십시오. Cầu nguyện để cho những thanh thiếu niên có thể là chữa lành trong Chúa. 여러분 민족의 청년들이 이제 또 다른 민족을 향하여서 하나님의 주의 행진을 할 수 있도록 기도해 주십시오. Xin hãy cầu nguyện cho những thanh thiếu niên đó có thể là được chữa lành và có thể hướng đến những cái thanh thiếu niên của những đất nước khác, những dân tộc khác. 그리고 여러분들이 마음이 온다면 여러분 후원해 주세요. 청년들을 위해서, 여러분의 민족의 청년들을 위해서 후원도 해 주세요. Nếu như quý vị có tấm lòng thì xin hãy hỗ trợ cho những thanh thiếu niên. 그런 마음이 있다면 우리 최다니엘 목사님한테 얘기해 주시면 제가 그 길들을 알려드리겠습니다. Nếu có ý định, có cái suy nghĩ tấm lòng như thế thì có thể thông qua là một sư trẻ. 여러분 이 시간에 마지막으로 같이 한번 기도했으면 좋겠는데 기도해 주실 수 있겠습니까? Cuối cùng tôi xin được 같이 거웬 좀 chúng ta có thể cùng cầu nguyện không ạ? 한번 반주 좀 해주시고요. 같이 한번 이 베트남 청년들을 위해서 기도하십시다. 여러분 이 베트남 청년들 chúng ta cầu nguyện cùng nhau về những người trẻ Việt Nam, nhiều người trẻ Việt Nam có đau thương, bị đau thương mà Đức Chúa Trời đã chữa lành cho những người trẻ Việt Nam. 하나님께서 베트남 청년들을 회복하고 계십니다. Mặc dù ngoài là Đức Chúa Trời thức tha lên chữa lành cho người trẻ Việt Nam mà Đức Chúa Trời đang sử dụng người trẻ Việt Nam để những người dân tộc khác quay về Đức Chúa Trời. 그들이 상처를 입은 청년들이지만 이제 하나님께서 그들이 오히려 이제 다른 민족을 향하여서 치유하는 사람들로 하나님께서 부르기 시작합니다. 여러분 같이 기도해 주십시오. 한국 분들이나 여기에 계신 베트남 분들이나 하나님 우리의 민족을 사용하여 주셔서 주의 뜻이 우리를 통하여서 이들에게 이루어질 수 있도록 주님 역사해 달라고 같이 한번 기도하십시오. Nên chúng ta cùng cầu nguyện lớn tiếng lên, hãy ý với nhau, hãy cùng cầu nguyện. 같이 기도하시겠습니다. 하나님 아버지 감사합니다. 주님 아버지는 역사해 주시고 오 아버지 하나님 기도하면 하나님 기도하면 하나님 역사해 주시옵소서. 주님 아버지 하나님 기도하며 나가오니 아버지 하나님 이 땅 베트남을 위해서 기도합니다. 아버지 하나님 이제 베트남이 주님의 복음을 들고 하나님 이제 자기의 삶 안에서 가두어져 있는 그러한 삶 안에서 가두어져 있는 삶이 아니라 하나님의 자기의 지경 안에서만 갖춰져 있는 자기 하나님의 몸 안에서만 갖춰져 있는 그러한 청년들이 아니라 하나님이 이 상처를 뛰어넘어서 주의 나라를 위해서 일어날 수 있는 하나님의 그런 청년들 하나님의 베트남 민족들이 될 수 있도록 주님 역사하여 주시옵소서. 하나님 감사합니다. 하나님 뜻이 계셔서 하나님 우리가 베트남 민족이지만 하나님 이곳에 불러주신 것 감사를 드리고 하나님 우리가 베트남 민족임을 기억하면서 우리의 민족을 향하여서 그리고 특별히 동남아 청년들을 위해서 우리가 기도할 수 있도록 도와주시옵소서. 하나님 이 청년들이 이제 마지막 세대의 주님을 위해서 살아갈 수 있도록 하나님 불러주시고 하나님 은혜 베풀어 주시옵소서. 그렇게 역사하실 주님을 믿고 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. 아멘.